Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Bạn trai tôi, Lưu Khang, từng nói rằng anh ấy sẽ xây dựng một sự nghiệp lớn, biến ước mơ của tôi và anh ấy thành hiện thực. Anh ta tự tin như vậy, còn tôi thì mù quáng tin tưởng. Nhưng đến cuối cùng, tất cả chỉ là một trò đùa cay đắng. Sau khi cửa tiệm cà phê thú cưng khai trương, khách hàng thưa thớt đến mức từng con mèo meo meo trong quán còn nhiều hơn cả khách. Tiền vốn, tiền thuê nhà, tiền trang trí, tất cả đều đổ xuống biển. Lưu Khang liên tục nợ lương nhân viên, nợ cả tiền thuê mặt bằng và cuối cùng, nợ cả tình yêu của tôi. Ngày tôi trở về sau chuyến công tác kéo dài 2 tuần, cửa tiệm tan hoang như bãi chiến trường. Bàn ghế bị xô lệch, đồ đạc lộn xộn, mùi ẩm mốc của những ngày không ai dọn dẹp xộc vào mũi. Không thấy bóng dáng Lưu Khang đâu cả, không một lời giải thích, không một tin nhắn, anh ta đã biến mất. Ồ, về rồi à? Một giọng nói lạnh lùng vang lên từ phía sau quầy bar. Tôi quay lại và nhìn thấy người đàn ông cao lớn, dáng vẻ lười biếng nhưng sắc bén. Ánh mắt của anh ta như lưỡi dao, quét qua tôi từ trên xuống dưới. Đó là Thiên Lâm, chủ nhà của tôi, cũng là chủ nhân của cả dãy phố này. Bạn trai của cô không nói với cô à, cửa tiệm này do công ty tôi giúp trang trí. Hiện tại, anh ta còn nợ tôi 300.000 tiền công, cộng thêm 6 tháng tiền thuê, tổng cộng 420.000. Tôi nhìn tờ hợp đồng bị ném lên quầy, dòng chữ đen in rõ từng điều khoản, tôi hoàn toàn tuyệt vọng. Nhưng tôi không có nhiều tiền như vậy, tôi cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng giọng nói đã run lên. 5.000, tôi chỉ còn 6.000 là tiền thuê nhà quý sau, hay là anh cầm trước? Thiên Lâm nhớn mày, khoanh tay lại, ánh mắt lạnh lùng đầy vẻ trêu chọc. 5.000, bây giờ là xã hội văn minh rồi, anh ta cười nhạt, thật thú vị. Anh muốn gì? Tôi ngẩng đầu, cố gắng tỏ ra mạnh mẽ dù trái tim đập thình thịch trong lồng ngực. Đơn giản thôi, tôi sẽ đếm tới 10, nếu cô chạy thoát được, số tiền đó coi như xóa. Sao? Sao cơ? Tôi ngẩn người nhìn anh ta, không thể hiểu nổi trò đùa tàn nhẫn này. Chạy đi, 1. Tôi không còn thời gian suy nghĩ, tôi quay đầu lao ra cửa, chân không ngừng chạy như thể mạng sống của mình phụ thuộc vào từng bước chân. Phía sau, giọng của Thiên Lâm vẫn vang lên, đều đặn đếm. May mắn thay, từ nhỏ tôi đã là thành viên đội điền kinh của trường. Những tháng ngày luyện tập giúp đôi chân tôi bền bỉ, không mỏi mệt. Tôi rẽ vào một con hẻm nhỏ, nơi hai bên là những tiệm sửa chữa, đồ đạc chất đầy ngổn ngang. Tôi nấp vào góc khuất, thở dốc, mồ hôi chảy ướt đẫm trán. Chạy cũng nhanh đấy. Giọng nói trầm thấp vang lên ngay phía sau, tôi giật mình quay lại và nhìn thấy Thiên Lâm đang tựa vào tường, mỉm cười đầy đắc ý. Biết tôi từng làm gì không? Lính đặc chủng. Nụ cười của anh ta lạnh như băng, khiến tôi hoàn toàn tuyệt vọng. Nghe nói cô tốt nghiệp Đại học Bắc Kinh, sinh viên giỏi đấy, vậy thì viết hộ tôi cái hợp đồng đi. Tôi bị kéo về lại quán cà phê, trước mặt là tập giấy trắng, bút trong tay run lên, tôi phải tự viết giấy bán thân của mình. Bản hợp đồng ghi rõ: Kiều An Nhiên, trợ lý riêng của Thiên Lâm. Công việc bao gồm nhưng không giới hạn, giặt giũ, nấu nướng, dọn dẹp nhà cửa, lái xe, xách túi. Không có lương. Thời hạn 2 năm hoặc đến khi trả hết nợ 420.000. Mỗi chữ viết ra như một nhát dao cứa vào lòng tôi. Kể từ hôm đó, tôi trở thành cái bóng bên cạnh Thiên Lâm. Anh ta đưa tôi tới những buổi tiệc xa hoa, những nơi lộng lẫy mà tôi chưa từng dám đặt chân tới. Nhưng tôi không phải khách mời, chỉ là một người hầu mẫn cán. Kiều An Nhiên, lấy rượu. Kiều An Nhiên, giặt quần áo. Kiều An Nhiên, đừng quên sáng mai phải dậy sớm nấu bữa sáng. Tôi trở thành cái tên mà anh ta luôn gọi mỗi khi cần gì đó. Mỗi lần anh ta nhìn tôi, ánh mắt như đang thưởng thức một món đồ chơi thú vị. Nhưng giữa sự nhẫn nhục, sự kiên nhẫn của tôi không bao giờ bị bẻ gãy. 2 năm trôi qua, khoản nợ 420.000 được xóa sạch, tôi không còn là nô lệ nữa. Trong suốt 2 năm đó, tôi đã học được cách im lặng, cách cúi đầu, nhưng cũng học được cách mạnh mẽ, kiên cường. Và khi tôi rời khỏi căn biệt thự lộng lẫy của Thiên Lâm, anh ta chỉ đứng đó, nhìn theo bóng lưng tôi, đôi mắt phức tạp mà tôi không bao giờ muốn hiểu. Nếu hết tiền, tôi có thể cho tiền sinh hoạt, nhưng phải dùng vào mục đích chính đáng. Vừa xếp hành lý, tôi vừa chửi rủa Lưu Khang, tên đàn ông khốn kiếp đã khiến tôi mất đi 2 năm tự do. Yêu đương kiểu gì mà người chịu đựng lại luôn là tôi. Có ai thảm hơn tôi nữa không? Khi tôi vừa đóng gói xong xuôi, chuyển đống thùng ra phòng khách. Thiên Lâm bước vào, đôi mày cau lại khi thấy những thùng lớn nhỏ chất đống. Nhà tôi cái gì cũng có, cô không cần mang nhiều thế đâu. Nói xong, anh ta liền cúi người nhấc một chiếc thùng lên. Vừa đi được vài bước, đáy thùng rách toạc. Đống nội y đủ màu, đủ kiểu của tôi văng tung tóe đầy đất. Tôi chết đứng tại chỗ. Thiên Lâm như thằng ngốc, ôm chiếc thùng rỗng,
cúi đầu nhìn một cái. Anh ta hoảng hốt quăng thùng xuống, nhưng không may một chiếc áo lót ren trắng mắc vào ống quần anh ta. Mặt Thiên Lâm đỏ bừng, anh ta vội vàng giật áo lót ra, rồi quay đầu bỏ chạy. Thật xấu hổ. Đây là loại thùng giấy tôi mua trên sàn thương mại, chỉ 9 tệ 9 bao ship. Làm người tuyệt đối đừng ham rẻ, đó là bài học tôi khắc cốt ghi tâm. Và cứ thế, tôi dọn đến sống trong nhà của Thiên Lâm. Một căn hộ rộng 200 mét với 4 phòng ngủ, thậm chí còn có cả phòng gym. Đứng trong căn bếp với dàn thiết bị cao cấp, tôi không khỏi xúc động. Chiếc chảo chống dính xịn này, tôi đã thèm từ lâu rồi nhưng mãi không nỡ mua. Vậy mà ở đây, tất cả đều là đồ cao cấp nhưng bị bỏ mặc bám bụi. Trời ơi, anh có đống đồ bếp xịn như vậy mà để bám bụi, tôi vô thức thốt lên. Thấy đôi mắt tôi long lanh, Thiên Lâm hài lòng gật đầu. Từ nay 3 bữa giao cho cô, mỗi tháng tôi đưa cô 10.000 tiền đi chợ. Bữa trưa và tối yêu cầu 2 món mặn, 2 món rau, 1 canh. Tên tư bản này đúng là biết hưởng thụ. Sau khi sắp xếp xong hành lý, tôi theo anh ta ra chợ. Đi cạnh Thiên Lâm, tôi bỗng có cảm giác như chúng tôi là một cặp vợ chồng thực sự. Chào anh, nay đích thân đi chợ à? Ô kìa, đây chắc là Lâm Tổng, đúng là trai tài gái sắc. Ông chú bán thịt heo hồ hởi chào tôi và anh ta. Chú hiểu lầm rồi, cháu không phải. Tôi vội vàng xua tay giải thích. Ấy, vợ cậu còn ngượng kìa. Chú bán thịt phớt lờ, nhét đầy thịt vào túi, đưa cho Thiên Lâm. Điều kỳ diệu bắt đầu từ đó. Mua 3 dọi, tặng sườn. Mua hành, tặng rau xanh. Mua gừng, tặng cua. Mua kiểu này, ai cần xài đến tiền. Chắc bán lại còn lời ấy chứ. Buổi tối, tôi trổ tài với mâm cơm gồm cua xào hành gừng vừa tươi vừa dai, thịt kho tàu mềm mượt, thơm ngậy, canh sườn sen đậm đà vị ngọt, thêm 2 món rau thanh đạm nữa. Thiên Lâm đứng dậy, xới cơm lần thứ 3. Ăn xong, anh ta hài lòng xoa bụng, nhìn tôi gật đầu. Bắt đầu từ bây giờ, mỗi tháng cho cô 6.000 tiền tiêu vặt. Không đủ thì hỏi tôi lấy. Tôi vừa dọn bàn ăn, vừa nghĩ thầm. Thật ra, làm việc cho Thiên Lâm cũng không đến nỗi nào. Dù sao anh ta đúng là một ông chủ rất hào phóng. Chiều nay thu dọn hành lý. Mai theo tôi đến Hồ Bắc một chuyến. Buổi chiều được nghỉ, không cần theo tôi nữa. Nói xong, Thiên Lâm rời đi, để lại tôi đứng giữa căn hộ rộng lớn. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy mình rảnh rỗi đến mức không biết làm gì. Công việc trước đây của tôi luôn bận rộn. Tăng ca đến 10 giờ tối là chuyện thường. Để tiết kiệm, tôi thường mang cơm đi làm. Thế nên sau khi về nhà, lại phải chuẩn bị 2 bữa cho ngày hôm sau. Thỉnh thoảng tan ca sớm hoặc cuối tuần thì đi giúp quán cà phê. Dường như đây là buổi chiều rảnh rỗi trọn vẹn đầu tiên của tôi từ đầu năm đến giờ. Lần đầu tôi gặp Thiên Lâm là ở quán cà phê. Khi ấy, tôi và Lưu Khang đang bận rộn sửa sang quán. Thiên Lâm dẫn theo một đám người, dáng vẻ oai phong như trong phim giang hồ Hồng Kông. Dáng người cao lớn, ánh mắt sắc lạnh. Nhìn kỹ thì anh ta thật ra rất tuấn tú. Chỉ là khí thế quá mạnh, khiến người ta dễ quên mất vẻ ngoài đó. Mỗi lần gặp Thiên Lâm, Lưu Khang đều run lên một cái. Và giờ đây, tôi đang sống trong căn nhà của anh ta, sống dưới sự kiểm soát của anh ta. Kiều An Nhiên, hạt dẻ nướng đường của cô xong rồi. Giọng của người bán hàng kéo tôi trở về hiện thực, khỏi những dòng suy nghĩ mông lung. Tôi nhận lấy túi hạt dẻ, vui vẻ bắt đầu ăn. Quán hạt dẻ này nổi tiếng lắm, là tiệm mạng xã hội đấy. Hạt dẻ của họ to, thơm, vỏ mỏng, thịt nhiều. Ăn mềm dẻo, ngọt bùi, vừa cắn một miếng đã tan chảy trong miệng. Nhưng niềm vui của tôi không kéo dài được bao lâu. Cô chính là con đàn bà không biết xấu hổ đó à? Tôi nghi hoặc ngẩng đầu lên. Trước mắt là một đám thiếu nữ ăn mặc lòe loẹt. Tóc nhuộm 5-7 màu, khuyên mũi, khuyên môi. Phấn mắt loang lổ như màu nước. Đứng đầu là một cô bé tóc vàng dựng như tổ quạ. Khoanh tay, đánh giá tôi từ trên xuống dưới. Chị Lệ của bọn tôi muốn gặp cô. Không kịp phản ứng, tôi bị đám nhóc ăn chơi này bám theo. Tôi vừa cười khổ vừa tự hỏi, tụi nó có đứa nào đủ 18 chưa? Bị lôi kéo vào một con ngõ nhỏ. Dưới ánh đèn lờ mờ, một cô gái dáng người gầy gò đứng đợi. Trang điểm quá đậm, mặt mũi chẳng rõ ràng. Chính là mày hả? Không biết xấu hổ mà đi quyến rũ anh Thiên Lâm của tao. Ai cơ, đừng giả vờ. Mày còn dọn tới nhà ảnh ở đúng không? Tôi nhìn cô nhóc trước mặt không nói nên lời. Tay chân nhỏ xíu, dáng người như cọng giá. Trang điểm đậm đặc che cả mặt mũi. Gu của cô cũng thật bất ngờ. Em đủ 18 chưa đấy? Cô nhóc nổi giận, ưỡn ngực lên. Đàn bà đáng ghét, chị tôi đã 19 tuổi rồi nhé. Nếu tôi không nhớ nhầm,
Chắc cũng 27, 28 rồi. Chị biết gì chứ? Đàn ông 30 như hoa, đàn bà 30 như bã đậu. Chị là đồ bã đậu già. Một câu bã đậu già vang lên khiến thái dương tôi giật giật. Tôi cố nhủ thầm mình đã 27 rồi. Mấy đứa nhóc này mới 18, 19, không nên chấp nhặt. Là bạn trai tao, mày tránh xa ảnh ra, nghe chưa? Cô nhóc cầm đầu hét lên, chống nạnh. Ngay sau đó, tôi bị túm tóc. Túi hạt dẻ trong tay cũng bị giật đi, rồi ném thẳng vào người tôi. Tôi chỉ kịp ăn được 2 hạt, ngọt ngào thơm ngon, thế mà tiêu tan rồi. Đã đến lúc để mấy cô nhóc này hiểu thế nào là sự tàn khốc của xã hội rồi. Nửa tiếng sau, tôi đẩy cửa ra, đâm sầm vào đang chuẩn bị ra ngoài. Anh ta nhìn thấy mái tóc rối bù của tôi. Áo sơ mi bị kéo lệch, cổ còn có vài vết cào. Cô An Nam bóp vai tôi, lực mạnh đến mức tôi cảm thấy xương sắp nát. Kiều An Nhiên, ai bắt nạt em? Nhìn vẻ mặt nghiêm nghị của anh ta, tôi tức không chịu được. Tôi, học sinh giỏi mười mấy năm. Tốt nghiệp đại học loại giỏi. Vì anh mà phải đi đánh nhau với đám nhóc trong ngõ. Anh có bạn gái rồi sao không nói sớm? Sắp 30 rồi mà còn đi gây chuyện với đám trẻ con. Anh biết mất mặt cỡ nào không? Anh đền hạt dẻ nướng của tôi đi. Tôi vừa nói vừa đấm vào ngực anh ta. Cô An Nam lùi lại liên tục, vẻ mặt từ giận dữ chuyển sang hoang mang. Ngực anh ta cứng như đá, đấm xong tay tôi lại đau. Nhóc con, em gặp phải Lưu Hiểu Lệ rồi hả? Tôi xoa cổ tay, gật đầu. Tôi nghe mấy đứa kia gọi cô ta là Lệ tỷ. Cô An Nam nhìn tôi một lúc như muốn nói gì đó. Sau đó, anh ta đưa tay gỡ ra một vỏ hạt dẻ trên tóc tôi. Cô ta nói gì khiến em giận đến thế? Cô An Nam là bạn trai tao, mày tránh xa ảnh ra. Tôi bắt chước giọng điệu của cô nhóc mà nói lại. Đôi mắt cô An Nam bỗng sáng lên, khóe môi khẽ cong. Anh nghe không rõ, em nói lại lần nữa xem. Cô An Nam là bạn trai tôi. Tôi giật mình, đỏ mặt. Ôi trời, tên này đang lợi dụng tôi. Phi, không phải. Là tụi nó ra tay trước, vừa gặp đã kéo tóc tôi. Anh có bạn gái rồi còn bảo tôi dọn đến nhà anh ở. Người ta tìm đến tôi cũng phải thôi. Chuyện này anh phải chịu trách nhiệm toàn bộ. Cô An Nam đưa tay kéo lại cổ áo tôi đang lệch. Kiều An Nhiên, tôi không có bạn gái. Lưu Hiểu Lệ là em gái của chiến hữu tôi. Tính tình hơi khó dạy, anh sẽ giải quyết. Ngón tay anh ta lướt qua xương quai xanh của tôi. Cảm giác nhột nhạt kỳ lạ lan tỏa. Tôi hơi lùi lại, cảm thấy không thoải mái. Dạo gần đây, cô An Nam thật sự quá dễ nói chuyện. Nhưng vì sao tim tôi lại đập nhanh như vậy? Tôi bắt đầu thấy mình hơi tự tung tự tác rồi. Cổ tôi bị cào chày, đau âm ỉ. Cổ em bị cào chày rồi, tôi đi lấy thuốc cho em. Cô An Nam đứng dậy, bước vào phòng y tế. Tôi chần chừ một chút, rồi buộc tóc lên, kéo rộng cổ áo ra một chút cho dễ bôi thuốc. Thật ra tôi rất muốn nói để em tự làm. Nhưng khi lý trí quay lại, tôi lại không dám từ chối anh ta. Cô An Nam có cái khí thế khiến người ta không giận mà vẫn sợ. Mỗi lời nói, mỗi cử chỉ của anh ta đều có uy lực. Anh trở lại với lọ cồn iốt, chúng tôi ngồi đối diện nhau. Không khí bỗng mơ hồ có chút mờ ám. Cô An Nam cúi sát lại gần, hơi thở ấm nóng phả vào cổ tôi, khiến da gà nổi lên khắp người. Đau quá, đừng động đậy, anh trầm giọng nói, âm thanh khàn khàn vang lên bên tai. Em gái vừa rồi là Lưu Hiểu Lệ. Cô ấy là em gái của một người đồng đội cũ của tôi. Thi đậu đại học ở thành phố này, nên đồng đội nhờ tôi chăm sóc cho cô ấy. Cô An Nam vừa nói vừa cẩn thận dùng bông thấm cồn lau nhẹ lên vết xước. Với tôi, người nhà của đồng đội cũng là người nhà của mình. Chỉ là con nhóc đó suốt ngày đi chung với đám bạn trong trường, làm bậy làm bạ. Đợi lần công tác này về, tôi sẽ bảo nó tới xin lỗi em. Giọng anh ta trầm ấm, lại thêm cách chăm sóc dịu dàng khiến cơn giận trong lòng tôi tự dưng tan đi không ít. Anh xem cô ta là em gái, nhưng tôi thấy con bé đó hình như không nghĩ vậy đâu. Miệng gọi anh là người đàn ông của tôi suốt. Động tác trên tay cô An Nam khựng lại một chút. Anh ngước mắt lên nhìn tôi, ánh mắt ánh lên ý cười. Nếu em thấy khó chịu, tôi sẽ cảnh cáo nó không được nói vậy nữa. Tôi không khó chịu, anh nhẹ chút. Động tác của anh ta lại dịu dàng hơn. Chưa xong hả? Chỉ là bôi thuốc thôi mà. Vậy mà cô An Nam còn cúi người, thổi nhẹ vào vết thương trên cổ tôi. Một dòng điện như xẹt qua, từ cổ lan xuống tim, cả người tôi tê dại. Chưa đâu, con bé đó ra tay cũng ác thật, vết thương hơi sâu đấy. Mấy hôm tới nhớ đừng để dính nước. Anh ta cúi người, xoay tới xoay lui, lau lau trên cổ tôi.
Tôi bắt đầu nghi ngờ mình là một con hươu cao cổ. Nếu không thì sao nửa tiếng rồi còn chưa lau xong. Cuối cùng, khi cố An Nam cũng buông tha cho tôi quay về phòng, nhìn mình trong gương mà cười lạnh. Hơ hơ, đúng là vết thương sâu thật đấy. Qua chút nữa thôi là lành luôn rồi còn gì. Điểm đến lần này của chúng tôi là huyện La Điền, tỉnh Hồ Bắc, vùng đất nổi tiếng với những vườn hạt dẻ xanh mướt. Đi công tác với cố An Nam thật sự là một trải nghiệm dễ chịu. Anh ta đúng là ông chủ hào phóng nhất mà tôi từng gặp. Ăn uống, đi lại đều rất sang trọng. Chỉ cần tôi nhìn thứ gì đó lâu một chút, anh ta liền quay đầu, mua ngay. Khiến tôi có ảo giác như mình mới là chủ nợ vậy. Nhưng khi xe vào vùng quê, lại xảy ra một sự cố nhỏ. Trên tuyến đường tỉnh, rất nhiều xe cảnh sát đỗ. Ái chà, sợ lắm đó. Bác tài xế giải thích với chúng tôi, giọng phổ thông không chuẩn lắm. Nghe đâu có mấy tên tội phạm trốn tù, buôn ma túy đấy. Chạy đến vùng mình rồi, nhưng mà đừng lo. Ở đây núi non nhiều, chắc bọn nó trốn vào rừng sâu thôi. Tôi nghe mà rùng mình, trong khi cảnh sát yêu cầu mở cốp xe và vali để kiểm tra. Thưa anh, con dao gấp đa năng này bị cấm mang theo, chúng tôi xin giữ lại. Cố An Nam chỉ nhún vai, mỉm cười. Hóa ra là món anh mới mua sau khi xuống máy bay. Cuối cùng, chúng tôi cũng tới được xã Bạch Liên Hà. Trần Lỗi, đồng đội của cố An Nam đã đợi từ lâu. Ồ, đây là chị dâu Nam phải không? Anh ấy sáng bừng mắt khi thấy tôi, rất nhiệt tình bắt tay. Mấy năm rồi, cuối cùng anh Nam cũng chịu tìm người yêu rồi. Nhìn người đàn ông với hàng lông mày rậm, da ngăm đen. Tôi vội xua tay giải thích. Anh hiểu lầm rồi, tôi chỉ là trợ lý của anh ấy thôi. Đi thôi, không đi nữa thì tới nhà tôi là trời tối mất. Trên xe, Trần Lỗi trò chuyện suốt dọc đường, kể về gia đình mình. Bố mẹ anh sống bằng nghề bán hạt dẻ. Sau khi giải ngũ, để tiện chăm sóc cha mẹ, anh ấy cũng quay về làng. Cố An Nam muốn giúp bạn, nên mở hẳn một cửa hàng hạt dẻ, còn giúp tìm đầu ra. Cơ bản, toàn bộ sản lượng nhà họ đều do cố An Nam bao tiêu. Tôi lặng lẽ nhìn cố An Nam ngồi bên ghế lái, gương mặt bình thản, ánh mắt kiên định. Ngoài vẻ lạnh lùng, cứng rắn bề ngoài, anh ta thật ra rất ấm áp. Một người như anh, không chỉ mạnh mẽ mà còn vô cùng lương thiện. Đúng là tâm có mãnh hổ, nhẹ ngửi hoa hồng. Xe càng chạy càng vào sâu trong núi, đường cũng ngày càng hẹp lại. Những khúc cua dốc quanh co khiến tôi bắt đầu chóng mặt. Cảm giác như bị cuốn vào một vòng xoay vô tận giữa núi rừng trùng điệp. Cuối cùng, khi tôi bắt đầu nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ thấy điểm đến, thì xe cũng dừng lại trước một ngôi làng nhỏ yên bình. Phong cảnh trước mắt như bức tranh thủy mặc. Những dãy núi xanh thẫm mờ ảo trong làn sương sớm. Những cánh đồng lúa chín vàng, rặng cây hạt dẻ xanh mướt. Không khí trong lành, làn gió nhẹ mang theo mùi thơm của lá rừng. Cha mẹ Trần Lỗi vừa thấy chúng tôi đã nhiệt tình vô cùng. Ôi trời, Nam ca tới rồi, nhanh vào nhà, nhanh vào nhà. Mẹ anh ấy hối hả đi bắt gà, bố anh ấy loay hoay ngoài vườn bắt vịt. Trần Lỗi thì cứ luôn miệng gọi, chị dâu vào đây. Dù tôi đã cố giải thích rằng mình chỉ là trợ lý của cố An Nam, nhưng mọi người đều chỉ cười xòa. Ngôi làng như một chốn đào nguyên, tách biệt với trần gian ồn ào. Mỗi góc nhỏ đều mang hương vị mộc mạc, đậm đà của quê hương. Những món ăn dân dã, gà om sả, vịt nướng mật ong, rau rừng xào tỏi, đều thơm ngon đến mức khiến tôi quên cả giữ dáng. Mọi thứ đều hoàn hảo ngoại trừ một việc. Nhà Trần Lỗi chỉ có 3 phòng. Một phòng của bố mẹ anh ấy, một phòng của vợ chồng anh ấy, và một phòng trống mà tôi và cố An Nam phải chia sẻ. Mỗi lần tôi định giải thích rằng mình không phải bạn gái của anh ta, thì lại bị các sự kiện bất ngờ chen ngang. Trời tối, tôi nhìn cố An Nam đầy nghi hoặc. Anh thì nhìn tôi, đôi mắt phượng dài ánh lên vẻ vô tội. Không lẽ, thật sự phải ngủ chung phòng với anh sao? Anh, hay là anh ngủ ngoài phòng khách nhé? Cái ghế sofa kia trông cũng được lắm. Tôi ấp úng, không dám nhìn thẳng vào mắt anh. Ha ha, em chắc chứ? Anh nhớn mày, đôi mắt ánh lên vẻ không vui. À, tôi sai rồi, tôi sẽ ngủ ngoài, anh ngủ trong phòng. Biết nhận thua là phẩm chất cơ bản của dân làm công. Nhưng cố An Nam lại bước tới gần, cúi người sát vào tôi. Kiều An Nhiên, em quên cảnh sát lúc ban ngày rồi à? Ngôi làng nhỏ này bốn bề là núi, đường xá đi lại khó khăn, nhưng lại là nơi trú ẩn lý tưởng. Em biết, nếu một cô gái xinh đẹp như em rơi vào tay bọn buôn ma túy, sẽ có kết cục gì không? Hừ, anh nghĩ tôi dễ bị hù sao? Tôi nhún vai, dù tim đập thình thịch. Cuối cùng, tôi ôm gối ngồi trên giường, hơi căng thẳng. Cố An Nam tắm xong bước vào, hơi nước còn đọng trên mái tóc đen.
Căn phòng vốn rộng rãi, nay bỗng chốc trở nên chật chội. Anh tiến lại gần, từng bước, ánh mắt như lửa nóng. Tôi nuốt nước bọt, trái tim đập như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Cố An Nam cúi xuống, ánh mắt tập trung nhìn thẳng vào tôi. Làn da trắng mịn của tôi như bị thiêu đốt dưới ánh nhìn của anh. Rồi bất ngờ, anh đưa tay xoa đầu tôi, nở nụ cười rực rỡ. Ngủ đi, mai tôi dẫn em đi hái hạt dẻ. Nói rồi, anh lấy chăn gối trong tủ, trải xuống nền nhà, nằm ngủ. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng lại dâng lên vài phần hụt hẫng. Hụt hẫng, tôi bị sao thế này? Sáng hôm sau, lần đầu tiên trong đời tôi đi hái hạt dẻ. Nhìn cây dẻ cao lớn, lá xanh mướt, tôi hào hứng không thôi. Trần Lỗi và Cố An Nam mỗi người đã trèo lên một cây. Dùng cây gậy dài đập vào cành cây, phập phập mấy cái. Cả đống quả dẻ xanh vỏ gai rơi đầy đất. Tôi cũng ráng hết sức mới leo được lên một cây to. Đứng trên cành cao, nhìn ra dãy núi chập trùng phía xa. Lòng tôi cũng trở nên rạng rỡ. Dù không có tiền, không có xe, không có nhà, nhưng tôi có nợ. Cuộc sống mà, lúc nào cũng cần chút hy vọng. Tôi hăng hái vung gậy đập vào cành, từng quả hạt dẻ rơi đầy đất. Cảm giác thu hoạch thật tuyệt vời. Nhưng vui quá hóa buồn. Lên cây dễ, xuống cây mới khó. Khi trèo lên thì nhờ cảm xúc dâng trào, đến lúc hái xong rồi mới nhớ ra. Tôi sợ độ cao. Trần Lỗi và Cố An Nam đã xuống từ lúc nào. Thậm chí còn bay ghế xếp ra ngồi nghỉ. Kiều An Nhiên, xuống nghỉ một chút, uống miếng nước. Tôi đứng im như tượng trên cây, hai chân run theo nhịp điệu rõ ràng. Không thể nói là tôi xuống không nổi, mất mặt lắm. Cố An Nam bước tới gốc cây, ngước lên nhìn tôi, nụ cười nhạt trên môi. Nhảy xuống đi, tôi đỡ em. Ánh mắt anh bình thản nhưng chắc chắn. Tôi hít sâu, nhìn xuống mặt đất, nhìn vào đôi mắt sâu thẳm của anh. Anh đứng đó, đôi tay mở rộng, như một bức tường vững chắc. Anh đỡ chắc không? Đương nhiên, cuối cùng, tôi nhắm mắt, lấy hết can đảm nhảy xuống. Trong khoảnh khắc, tôi cảm nhận được hơi gió lướt qua. Và rồi, một vòng tay ấm áp, chắc chắn đỡ lấy tôi. Thấy chưa, có tôi ở đây, em sẽ luôn an toàn. Giọng anh trầm ấm bên tai, khiến trái tim tôi lại đập loạn nhịp. Dưới ánh nắng ban mai xuyên qua tầng tầng lớp lớp lá cây. Cố An Nam đứng đó, giang hai tay ra dưới gốc cây. Ánh sáng mặt trời chiếu lên người anh, khiến anh như được bao phủ trong một vòng hào quang nhẹ nhàng. Đẹp đẽ đến mức không giống người trần. Cố An Nam cứ thế đứng ở đó. Đôi mắt phượng dài dịu dàng nhìn tôi, khóe môi khẽ cong. Ánh mắt mang theo một chút cương chiều. Kiều An Nhiên, xuống đây. Người ta đồn rằng trong biển sâu có loài yêu tinh. Chúng có dung mạo tuyệt mỹ, giọng nói mê hoặc lòng người. Cố An Nam, vào khoảnh khắc đó, anh thật giống như một yêu tinh. Tôi đã bị mê hoặc rồi. Hít sâu một hơi, tôi nhảy xuống. Và ngay lập tức ngã vào một vòng tay ấm áp. Tôi vô thức vòng tay ôm lấy cổ Cố An Nam. Trái tim đập loạn nhịp. Anh thật cao lớn, lồng ngực rộng rãi, cánh tay rắn chắc vững chãi. Lần đầu tiên trong đời, tôi cảm thấy mình nhỏ bé đến vậy. Chậc chậc chậc, Nam ca à, trai cứng lòng mềm quá nha. Giọng đùa cợt của Trần Lỗi vang lên sau lưng. Tôi vội giãy ra khỏi vòng tay anh, mặt đỏ bừng. Cúi đầu, tôi nhanh chóng dùng hai que gỗ kẹp từng quả dẻ rơi đầy đất. Bỏ lại vào gùi tre, không dám nhìn Cố An Nam lấy một lần. Anh khác hẳn với Lưu Khang. Lưu Khang thanh tú, dịu dàng, nho nhã, nói năng nhẹ nhàng. Còn Cố An Nam thì tràn đầy cảm giác xâm lược. Trên người anh mang theo thứ hóc môn đàn ông nồng đậm, khiến người ta đỏ mặt, tim đập, tay chân luống cuống. Khi chúng tôi trở lại nhà Trần Lỗi, tôi phát hiện trong sân có hai người đàn ông lạ mặt. Người đàn ông đi đầu có một vết sẹo rất rõ trên mặt. Khi thấy tôi bước vào sân, ánh mắt hắn trơn tuột, dâm tà, không chút kiêng dè quét từ đầu đến chân tôi. Cảm giác như bị ánh mắt lạnh lẽo của rắn độc nhìn chằm chằm. Ghê tởm và khó chịu vô cùng. Cố An Nam lập tức bước lên, chắn tôi ra sau lưng. À, Nam ca về rồi à, Trần Lỗi hồ hởi chào đón. Mấy người này là thương lái thu mua hạt dẻ. Đi ngang qua nhà mình hỏi đường thôi, mẹ. Mẹ Trần Lỗi nhiệt tình bưng nước trà ra mời khách. Người miền núi lúc nào cũng hiếu khách như vậy. Nhưng tôi không thể xóa được cảm giác bất an trong lòng. Trở về phòng, tôi thấy Cố An Nam và Trần Lỗi đang thì thầm gì đó. Vẻ mặt cả hai đều cực kỳ nghiêm trọng. Tôi nằm xuống giường, định chợp mắt một chút. Khi tỉnh dậy, trời đã ngả ánh chiều tà. Đứng dậy tìm điện thoại, tôi phát hiện nó đã biến mất. Nhớ lại sáng nay, tôi chắc chắn đã làm rơi trên núi rồi. Dì ơi, điện thoại của cháu để rơi trên núi rồi, cháu đi lấy một lát ạ.
Chào mẹ Trần Lỗi, tôi men theo đường núi đi lên. Đường núi lúc chạng vạng đặc biệt yên tĩnh. Mọi âm thanh như bị nuốt chửng trong làn sương chiều mờ ảo. Càng đi, tôi càng thấy bất an. Luôn có cảm giác ai đó đang theo dõi mình. Quay đầu lại, chẳng có gì cả. Cuối cùng, tôi cũng tới được chỗ sáng nay hái rẻ. Tìm một vòng, tôi phát hiện chiếc điện thoại nằm dưới gốc cây. Vừa kịp vui mừng, sau lưng đã vang lên tiếng bước chân. Ai đó, tôi lập tức quay người lại. Đối diện là hai ánh mắt đầy ác ý. Gã đi đầu, mặt sẹo, đôi mắt đục ngầu nhìn tôi, khóe miệng nhếch lên. Chậc chậc, không ngờ ở cái xó núi hẻo lánh này lại vớ được món hàng ngon như vậy. Tôi giấu tay ra sau lưng, run rẩy bấm số gọi cố An Nam. Các người, là ai? Ha ha ha, con bé này còn giả vờ ngây thơ nữa kìa. Mày không cần biết bọn tao là ai, chỉ cần biết từ giờ, mày thuộc về bọn tao rồi. Gã mặt sẹo tên được gọi là Tam Ca cười nham hiểm. Không cần nghĩ, tôi quay đầu bỏ chạy. Bất kể bọn chúng muốn gì, chạy trước rồi tính. Nếu là hiểu lầm, tôi sẽ xin lỗi. Nhưng nếu thật sự là người xấu, tôi vẫn còn cơ hội sống. Bọn chúng không ngờ tôi phản ứng nhanh như vậy. Lúc chúng đuổi theo, tôi đã cách xa vài chục mét. Tam Ca, con này chạy nhanh quá. Một lần nữa, tôi cảm ơn trời, cảm ơn đất. Cảm ơn bố đã bắt tôi học thể thao từ nhỏ. Nếu tôi đoán không lầm, hai tên phía sau chính là bọn buôn ma túy mà cảnh sát đang truy bắt. Vừa chạy, tôi vừa ném xuống từng món đồ. Vòng tay, dây chuyền, thậm chí cả dây buộc tóc. Thi thoảng, tôi còn hét to vài câu. Cố An Nam, cứu mạng. Cổ họng như cháy rát, tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Nhưng tôi không dám dừng lại. Phía trước là con đường dốc đá trơn trượt. Tôi liều mình chạy xuống, mặc kệ mặt đất gồ ghề. Bắt nó lại, đừng để nó trốn. Phía sau, tiếng bước chân càng lúc càng gần. Kiều An Nhiên. Tiếng gọi vang lên như sấm rền trong không trung. Phía trước, dưới chân đồi, cố An Nam như một chiến binh lao tới. Anh xông thẳng vào hai tên đàn ông, không chút do dự. Tôi ngã khuỵu xuống đất, nước mắt không kiềm được trào ra. Nam Ca, cứu em. Cố An Nam tung cú đấm vào mặt gã Tam Ca. Đá bay tên còn lại ra xa. Kiều An Nhiên, chạy về nhà ngay, anh gầm lên. Tôi cố gắng đứng dậy, loạng choạng chạy về phía ngôi làng. Phía sau, tiếng đánh nhau và tiếng gào thét vang lên không dứt. Tôi thở hồng hộc, dốc sức lao về phía đỉnh núi. Mỗi bước chân như bị kéo xuống bởi nỗi sợ hãi và tuyệt vọng. Phía trước, vách núi dốc đứng hiện ra. Dưới chân là dòng sông chảy xiết, nước va vào đá tung bọt trắng xóa. Phong cảnh tuyệt đẹp nhưng cũng nguy hiểm chết người. Tôi đứng bên vách núi, nhìn dòng sông phía dưới, chân mềm nhũn không đứng vững. Cảm giác chóng mặt ùa đến, đầu óc quay cuồng. Chạy tiếp đi, sao không chạy nữa? Ôi chao! Tiếng hét của gã Tam Ca mặt sẹo vang lên, kéo tôi trở lại hiện thực. Hắn và tên Thuận Tử cuối cùng cũng đuổi kịp, thở dốc dữ dội. Tên Tam Ca mặt sẹo ngồi bệt xuống đất, mồ hôi túa ra trên gương mặt xấu xí. Thuận Tử, nghỉ tí đi, con danh này đúng là chạy giỏi thật. Tôi lùi lại từng bước, cảm giác sợ hãi xâm chiếm. Chỉ cần bọn họ lấy lại sức, tôi coi như xong. Tên Tam Ca từ từ đứng dậy, nở nụ cười nham hiểm, tiến lại gần. Hứ, có bản lĩnh thì nhảy đi, yên tâm, bọn anh chỉ chơi một chút thôi. Không lấy mạng cô em đâu, giữ trinh tiết quan trọng, hay giữ mạng quan trọng hơn. Tên Thuận Tử vẫn ngồi thở, nhưng ánh mắt cũng đầy ác ý. Tôi không ngừng lùi lại, từng bước, từng bước. Sau lưng là vực sâu, dưới chân là dòng sông chảy xiết. Cả đời này tôi chưa từng sợ hãi đến vậy, tuyệt vọng đến vậy. Đúng lúc đó, từ xa có một bóng người lao đến như tên bắn. Nhanh đến mức tôi còn tưởng mình đang ảo giác. Đứng lại gần tao. Cố An Nam như một cơn gió cuốn tới. Tên Thuận Tử chưa kịp phản ứng đã bị anh đá ngất xỉu. Gã Tam Ca mặt sẹo hoảng hốt, lùi từng bước trước ánh mắt lạnh lẽo của Cố An Nam. Trong lòng tôi dâng lên một cảm xúc kỳ lạ. Ngưỡng mộ, xúc động, biết ơn và yêu mến hòa quyện vào nhau, khiến trái tim tôi đập loạn nhịp. Cố An Nam như một vị thần giáng thế. Hình ảnh này sẽ mãi khắc sâu trong tâm trí tôi. Thấy Cố An Nam càng lúc càng áp sát, gã Tam Ca bất ngờ lao về phía tôi. Mày chết đi. Gã xô mạnh, tôi mất thăng bằng, ngã xuống vực. Kiều An Nhiên. Hình ảnh cuối cùng đập vào mắt tôi là dáng vẻ Cố An Nam. Không chút do dự nhảy theo tôi. Trong ánh mắt anh có hoảng loạn, có sợ hãi. Nhưng tuyệt nhiên không có chút do dự hay lùi bước. Gió rít bên tai, khung cảnh xung quanh như quay chậm lại. Tôi cảm thấy mình đang rơi tự do. Không, Cố An Nam. Kiều An Nhiên.
Tôi hét lên một tiếng, bật dậy khỏi giường, mồ hôi lạnh ướt đẫm trán. Phải mất vài giây, tôi mới nhận ra mình đang ở trong bệnh viện. Ánh sáng trắng từ đèn trần chiếu xuống, không gian tĩnh lặng. Bên cạnh, trên chiếc giường khác, cô An Nam nằm đó. Một chân của anh bó bột, treo trên giá đỡ, sắc mặt hơi tái nhợt. Hàng lông mày rậm cau chặt lại, như đang chịu đựng cơn đau. Tôi bước xuống giường, khẽ chạm vào gương mặt anh. Trong lòng như sóng biển cuộn trào. Cảm xúc dâng trào mãnh liệt, gần như nhấn chìm tôi. Tôi đã yêu cô An Nam mất rồi. Bên nhau chưa bao lâu, gặp gỡ không quá mười mấy lần. Nhưng anh ấy lại có thể vì tôi mà không tiếc cả tính mạng. Trái tim tôi đập loạn nhịp, nước mắt rơi lã chã. Cánh cửa phòng bệnh bật mở, Trần Lỗi bước vào. Chị dâu, chị tỉnh rồi hả? Tôi vội quay lại, cô An Nam sao rồi? Không có gì nghiêm trọng lắm. Chân anh ấy bị gãy xương, nhưng không nguy hiểm tính mạng. Trần Lỗi nghiêm mặt kể lại. Chị biết không, lúc rơi xuống núi, anh Nam vẫn cố ôm chặt chị trong lòng. Hai người bị sóng đánh dạt vào bờ, anh ấy vẫn không buông tay. Phải nhờ mấy người mới tách được chị ra khỏi anh ấy đấy. Đừng tưởng mặt anh ấy không sao, thân thể thì đầy thương tích cả. Nước mắt tôi tức thì rơi lã chã. Cô An Nam, anh mau tỉnh lại đi, có được không? Có lẽ ông trời đã nghe thấy lời khẩn cầu của tôi. Cô An Nam khẽ động đậy, đôi mi rung lên rồi mở ra. Ánh mắt anh mơ màng một lúc, sau đó dần trở nên rõ ràng. Kiều An Nhiên. Tôi ngồi phịch xuống mép giường anh, nắm chặt tay anh. Nước mắt không ngừng rơi. Cô An Nam, anh thật ngốc. Sao lại nhảy xuống theo em chứ? Không. Em thề, lúc ấy chỉ cần anh nói một câu anh thích em sẽ lập tức về nhà, trộm sổ hộ khẩu đi đăng ký kết hôn với anh. Trần Lỗi đứng bên cạnh, cố tình nháy mắt ra hiệu. Cười đùa, này, Nam ca, nghe rõ chưa? Cơ hội hiếm có đấy. Cô An Nam giữ tay tôi, ánh mắt anh nhìn thẳng vào mắt tôi. Vẻ mặt nghiêm túc. Kiều An Nhiên, em thật sự sẽ trộm sổ hộ khẩu. Tôi đỏ mặt, cúi đầu lý nhí. Nếu anh dám nói anh thích em sẽ dám làm. Cô An Nam khẽ cười, đôi mắt dịu dàng. Anh thích em, thật sao? Thật, nụ cười của anh ấm áp như ánh mặt trời xuyên qua cửa sổ, khiến trái tim tôi tan chảy. Vậy, về nhà, trộm sổ hộ khẩu thôi. Lên bảo vệ nhân dân là nghĩa vụ của mỗi người lính. Tôi suýt nữa đã thốt ra 3 chữ em đồng ý, nhưng rồi âm thầm nuốt lại. Bảo vệ nhân dân, nghe thật cao cả biết bao. Cô An Nam, anh thật vĩ đại. Đúng lúc đó, bác sĩ cùng y tá bước vào, kiểm tra vết thương ở chân cho anh. Sau một hồi kiểm tra, bác sĩ điềm nhiên nói. Ổn rồi, 4 tuần sau quay lại bệnh viện tháo bột. Hôm nay có thể xuất viện. Xuất viện, tôi ngơ ngác nhìn bác sĩ. Bác sĩ, anh ấy bị thương nặng vậy mà cũng cho xuất viện sao? Chỉ là vài vết thương ngoài da nhẹ, đều đã xử lý rồi. Gãy xương cẳng chân cũng đã bó bột, hoàn toàn có thể xuất viện. Cô An Nam mỉm cười nhẹ nhàng, còn tôi thì sững sờ. Anh Nam, em đi làm thủ tục xuất viện đây. Trần Lỗi hét lớn rồi chuồn mất. Tôi lau nước mắt, cảm thấy xấu hổ. Hóa ra nãy giờ mình khóc uổng công à. Cô An Nam nhìn tôi, trong mắt ánh lên ý cười. Kiều An Nhiên, anh bị thương mà em buồn đến vậy sao? Anh còn cười nổi nữa hả? Tôi lườm anh, rồi lại bật cười. Nhưng mà cô An Nam, anh không sao cả, em thật sự vui lắm. Một lúc sau, Trần Lỗi mang đến một chiếc xe lăn và chiếc cặp nặng trĩu. Tôi đỡ cô An Nam ngồi lên xe, cùng anh rời khỏi bệnh viện. Dưới sự kiên quyết của cô An Nam, chúng tôi mua vé máy bay về trong ngày. Ở nhà Trần Lỗi không tiện cho việc dưỡng thương. Về nhà vẫn là lựa chọn tốt hơn. Vừa xuống máy bay, đã có một nhóm thanh niên chờ sẵn ở cửa đón. Thấy cô An Nam ngồi trên xe lăn, cả đám con trai đều đỏ hoe mắt. Anh Nam, sao anh lại thành ra thế này? Cậu trai tóc vàng, thường đi cùng cô An Nam, càng làm quá. Phịch một tiếng quỳ xuống, ôm lấy chân anh, bật khóc. Anh Nam, anh của em. Nhìn đám trai trẻ vây quanh như vậy, tôi cảm thấy hơi mất mặt. Im hết đi, cô An Nam bực bội trợn mắt. Chỉ bị gãy xương thôi, đừng có gào nữa. Tôi liếc nhìn anh một cái, đúng là bá đạo thật đấy. Mà tôi thích thật đấy. Cả đám người rầm rộ theo về nhà. Mấy thanh niên còn suýt oánh nhau vì tranh đẩy xe lăn. Về đến cổng nhà, tôi phát hiện có một cô gái nhỏ khá xinh xắn đang đứng đợi. Đôi mắt to tròn, làn da trắng trẻo, trông như còn rất trẻ. Vừa thấy cô An Nam, mắt cô bé đã đỏ hoe. Anh Nam, chỉ là đi thu dọn hạt dẻ thôi mà, sao lại ra nông nỗi này? Ánh mắt cô bé chuyển sang tôi, lập tức biến thành tức giận. Kiều An Nhiên,
Cô chăm sóc anh Nam của tôi kiểu gì vậy hả? Lưu Hiểu Lệ, cố An Nam nhíu mày, giọng trầm xuống. Không có chút chừng mực gì cả. Lưu Hiểu Lệ lập tức nặn ra một nụ cười rạng rỡ với tôi. Chị Kiều An Nhiên, tại em quá lo cho anh Nam thôi, chị đừng để bụng nha. Tôi nhìn cô bé với nụ cười hai mặt đó mà chỉ muốn bật cười. Cố An Nam vừa định vào nhà, Lưu Hiểu Lệ đã chen tới, đẩy tôi ra. Anh Nam, em khỏe hơn, để em đỡ anh. Cố An Nam liếc cô bé một cái, rồi cầm lấy nạng tự đứng lên. Không cần, chắc lại là thằng nhóc tóc vàng nói cho em biết, đúng không? Anh nhướng mày, ánh mắt sắc lạnh. Anh ngồi đi, em đi thay đồ rồi ra chợ mua ít đồ, tối nấu canh sườn cho anh. Tôi đỡ cố An Nam ngồi xuống ghế sofa, rồi về phòng thay đồ. Vừa cởi áo ra, Lưu Hiểu Lệ đột nhiên xông vào. Tôi cau mày, không vui. Sao em không gõ cửa? Lúc này, tôi chỉ mặc mỗi áo lót. Mắt Lưu Hiểu Lệ lập tức trợn tròn. Chị, chắc chắn là độ rồi. Con nhóc này khiến tôi dở khóc dở cười. Cô bé cúi xuống nhìn thân hình mình, khí thế hùng hổ lúc nãy lập tức xẹp xuống một nửa. Chị đi chợ hả? Nhớ mua cho em 2 quả đu đủ nha. Khi tôi mua đồ về đến nhà, thấy Lưu Hiểu Lệ đang quay quanh cố An Nam như con ong mật. Anh Nam, anh ăn trái cây không? Anh muốn ăn gì? Em bảo chị Kiều An Nhiên mua nha. Anh Nam, anh bị thương thế nào vậy? Anh lợi hại vậy mà cũng bị thương nữa sao? Anh Nam, sao anh không thèm để ý đến em vậy? Anh muốn xem gì không? Em mở tivi cho anh xem nha. Cố An Nam bị làm phiền đến phát điên, phẩy tay như đuổi ruồi. Lưu Hiểu Lệ, ngồi im đó cho anh. Cuối cùng, cô bé phụng phịu ngồi xuống, nhưng vẫn len lén nhìn anh. Tôi bật cười, đặt túi đồ lên bàn, bắt đầu vào bếp. Con nhóc này thật ra cũng thú vị. Khi canh sườn đã nấu xong, tôi bưng ra bàn. Cố An Nam nhìn bát canh nóng hổi, ánh mắt dịu lại. Kiều An Nhiên, em đúng là bà nội trợ giỏi. Không phải đâu, chỉ là em thích nấu ăn thôi. Tôi mỉm cười, cúi đầu múc canh. Lưu Hiểu Lệ bên cạnh lại bắt đầu làm nũng. Anh Nam, em cũng muốn uống canh. Muốn thì tự đi lấy. Cố An Nam không chút khách khí, giọng lạnh lùng. Tôi phì cười, lén lút nhìn anh. Trái tim tôi một lần nữa đập loạn nhịp. Không biết từ khi nào, hình ảnh anh dần chiếm trọn tâm trí tôi. Không cần trang điểm cầu kỳ, gương mặt mộc của tôi vẫn tươi tắn, rạng rỡ. Tuổi trẻ chính là lớp trang điểm đẹp nhất, và hôm nay, tôi tự tin vào điều đó. Bữa tối được dọn ra, một bàn ăn đầy màu sắc hấp dẫn. Lẩu bò hầm cà chua, đỏ thắm, nước dùng đậm đà. Canh sườn hầm củ từ, thơm ngọt dịu dàng. Cá vượt hấp mềm mịn, thịt gà xào cay vừa miệng. Trứng hấp tôm nõn, màu vàng óng ánh, rau xà lách trộn tỏi băm giòn rụm. Tôi mỉm cười, nhìn Lưu Hiểu Lệ trợn tròn mắt, rõ ràng là kinh ngạc. Chắc là dở lắm, tôi cố ý trêu chọc, múc cho cô bé một bát cơm. Cô bé chê bai ngay lập tức. Thịt gà chẳng thấm vị gì cả, còn dở hơn món mẹ em nấu. Nói vậy, nhưng vừa nói vừa ăn liền 3 bát cơm. Chỉ thua cô An Nam có 1 bát. Ăn xong, cô nàng ngả người ra ghế, vỗ bụng. Em thua rồi. Nói rồi, Lưu Hiểu Lệ xách cặp rời đi, không ngoái đầu lại. Đúng là một cô gái như cơn gió. Cô An Nam ngồi trên ghế sofa, bình thản xem tivi. Như thể mấy ngày qua chỉ là một giấc mơ của tôi. Chưa chọc ghẹo tôi xong, lại giả vờ như chưa có chuyện gì xảy ra. Tôi tuyệt đối không cho phép. Sau khi tắm xong, tôi cố tình thay một chiếc sơ mi trắng. Cài cúc thật thấp, để lộ đôi chân trần thon dài. Và mái tóc dài còn ướt đẫm xõa xuống vai. Dù tôi thích cố An Nam, nhưng chuyện tỏ tình vẫn phải để con trai làm. Tôi bước ra phòng khách, đôi chân trần đong đưa trước mặt anh. Nhưng anh không hề liếc nhìn, chỉ chăm chú vào màn hình tivi. Tôi ngồi xuống cạnh anh, giả vờ vô tình vén tóc, để lộ chiếc cổ thon và xương quai xanh trắng trẻo. Cố An Nam đứng dậy, chống nạng, quay về phòng rồi đóng sầm cửa lại. Tiếng rầm vang lên khi tôi vẫn còn giữ nguyên tư thế vén tóc. Tôi chết đứng. Chẳng lẽ hôm đó nhảy vực bị thương ở đâu sao? Trái tim tôi lạnh buốt, cảm giác hụt hẫng lan tỏa trong lòng. Trưa hôm sau, tôi chuẩn bị một bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng. Canh bổ xương bò, canh ba ba, hàu hấp tỏi thơm phức. Khi nhìn thấy bàn ăn, thái dương của cố An Nam giật giật. Anh bị thương, cơ thể yếu, cần phải tẩm bổ. Tôi nhiệt tình múc canh cho anh, cười rạng rỡ. Ánh mắt của cố An Nam đầy vẻ khó xử. Nhưng dưới sự kiên quyết của tôi, anh cũng nể mặt mà uống 2 bát canh. Còn ăn nửa đĩa hàu hấp. Chỉ một lúc sau, gương mặt anh đỏ ửng. Tôi bắt đầu thấy chột dạ. Xong rồi,
Có khi nào tôi tẩm bổ quá đà rồi không? Ngủ một giấc dậy không thấy cố An Nam đâu cả. Lúc này từ phòng gym vang lên tiếng động. Tôi mở cửa, nhìn thấy anh mặc áo ba lỗ đen. Chân vẫn bó bột, nhưng đang chống tay tập xả đơn. Tấm lưng rộng, cơ bắp tay cuồn cuộn, vòng eo săn chắc của anh. Tôi không kìm được mà nuốt nước bọt. Rõ ràng tôi muốn quyến rũ cố An Nam. Kết quả lại bị anh quyến rũ ngược. Cái thân hình này đúng là vô địch. Tôi không thể thua. Tôi và cố An Nam bắt đầu bước vào chế độ tấn công phòng thủ. Tôi cất hết mấy bộ đồ kín đáo trước kia. Mặc ở nhà càng lúc càng táo bạo. Áo 2 dây cổ trễ, váy siêu ngắn. Từng bước dụ dỗ cố An Nam. Nhưng anh lại càng lạnh nhạt, ánh mắt nhìn tôi ngày càng âm u khó đoán. Thời gian anh ở trong phòng gym cũng ngày càng dài ra. Cảm giác thất bại trong tôi ngày càng lớn. Không đúng mà, chẳng lẽ cố An Nam thật sự không thích tôi? Hôm nay là ngày tháo bột. Tôi đưa cố An Nam đi bệnh viện, xong anh liền rúc vào phòng, không nói lời nào. Đang thất vọng thì anh bất ngờ lên tiếng. Kiều An Nhiên, chuẩn bị đi, mấy ngày nữa chúng ta đi Hồng Kông một chuyến. Em có giấy thông hành chưa? Tôi ngỡ ngàng, rồi cảm thấy chút vui mừng. Về phòng lục tung túi một lúc lâu, tôi phát hiện giấy thông hành mất rồi. Cả chứng minh nhân dân cũng không thấy đâu. Tôi ngồi bệt xuống, hoang mang nhớ lại. Dạo gần đây, ngoài lúc đi chợ mua hoa quả, tôi có ra khỏi nhà đâu. Sao lại mất được chứ? Tôi vội gọi cho mẹ. Alo, mẹ ạ, mẹ đang ở nhà không? Lát nữa con qua lấy sổ hộ khẩu, con phải làm lại chứng minh nhân dân mất rồi. Cúp máy, tôi đứng dậy, trong lòng tràn đầy lo lắng. Sổ hộ khẩu, đúng rồi. Nếu mất giấy thông hành và chứng minh nhân dân, tôi phải dùng sổ hộ khẩu để làm lại. Nhưng, làm sao lại mất được? Chẳng lẽ có người cố tình lấy trộm? Không thể nào, nhà chỉ có tôi và cố An Nam. Lưu Hiểu Lệ cũng không thể nào. Rốt cuộc, chuyện này là sao? Con gái lớn rồi mà còn hậu đậu thế hả? Mẹ tôi cằn nhằn, không quên nhắc lại chuyện cũ. Lần trước, cái cậu kia, cái gì mà Trương Phi Vũ ấy. Mẹ không ưa nó đâu, vừa nhìn đã biết là gian xảo, không phải người tốt. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, cười gượng. Bà đặc biệt ghét Trương Phi Vũ. Lần trước, khi chúng tôi ăn ở một quán gần công ty tôi, mẹ đã nhận xét, mắt hắn láo liên, cứ liếc ngang liếc dọc. Vừa nhìn đã biết tâm địa bất chính. Nghĩ đến Trương Phi Vũ, tôi nuốt nước bọt. Nếu mẹ biết tôi đang trả nợ thay hắn, chắc chắn bà sẽ đánh gãy chân tôi. Kiều An Nhiên, lại đây một chút. Giọng cố An Nam vang lên từ phòng khách, kéo tôi trở lại hiện thực. Tôi bước tới cửa phòng và khựng lại. Hôm nay, cố An Nam quá đẹp trai. Đẹp đến mức có thể lên bìa tạp chí thời trang. Anh mặc một bộ vest đen phong cách thường ngày. Tóc được chải chuốt gọn gàng, râu ria cạo sạch sẽ. Cả người toát lên vẻ quý phái, anh tuấn khó tả. Chỉ cần nhìn thôi, tôi đã thấy tim đập loạn nhịp. Hôm nay anh ăn mặc chỉnh tề thế, tôi cố giữ giọng bình tĩnh. Hôm nay đi xem mắt. Cái gì? Tôi xúc động đến mức hét lên, mắt trợn tròn. Cố An Nam kéo cổ áo, bất đắc dĩ nói. Nói là bà nội anh sắp xếp. Nói anh sắp 30 rồi nên lập gia đình là vừa. Trong lòng tôi như bị đổ một bình giấm chua lâu năm. Vừa chua vừa đắng. Xem mắt cũng tốt mà, đối phương làm gì vậy? Nghe nói bố mẹ làm ngân hàng, cô gái là giáo viên cấp 3. Song thân đều là công chức. Giáo viên, đúng chuẩn con dâu lý tưởng trong mắt phụ huynh. Cô ấy xinh không? Cố An Nam đưa điện thoại cho tôi. Trong ảnh là một cô gái với đôi lông mày thanh tú. Khuôn mặt đoan chính, khí chất dịu dàng. Vừa nhìn đã biết kiểu con gái mà người lớn rất ưa chuộng. Trong đầu tôi lập tức vang lên hồi chuông cảnh báo. Tôi phải nghĩ đến rồi. Một người như cố An Nam vừa đẹp trai, dáng chuẩn, khí chất có, lại có tiền. Anh ấy đúng là cực phẩm kim cương trên thị trường hôn nhân. Có hàng tá cô gái xinh đẹp, gia thế tốt tranh giành anh ấy. Nếu tôi còn tiếp tục giữ mình dè dặt, cố An Nam sẽ bị người khác cướp mất. Cố An Nam đi xem mắt, tôi ở nhà cũng không yên. Lang thang ngoài phố, tâm trạng rối bời. Đến lúc ngang qua quán cà phê trước kia của Trương Phi Vũ, tôi bất ngờ nhìn thấy một bóng người lén lút trông rất quen mắt. Trời ơi, là Trương Phi Vũ. Tôi len lén lại gần, rồi không kìm được, tát cho hắn một cái thật đau. Anh còn dám quay về à? Trương Phi Vũ giật mình, suýt hồn bay phách lạc. Nhưng khi nhìn thấy tôi, hắn lại lấy lại bình tĩnh, cố tỏ ra đáng thương. Kiều An Nhiên, em làm anh sợ chết khiếp, anh nói rồi mà, là cố An Nam ép anh chạy. Cố An Nam ép anh chạy, anh đùa tôi sao? Hắn gật đầu, giọng run rẩy.
Là cái người tóc vàng bên cạnh cố An Nam ấy. Anh ta nói tên quán không phải đăng ký dưới tên anh, nên không tính là anh vay nợ. Anh ta còn nói cố An Nam chưa bao giờ làm khó phụ nữ, nhưng với đàn ông thì ra tay cực kỳ tàn nhẫn. Anh nghĩ anh ta chắc không làm gì em đâu, nhưng anh thì chưa chắc. Tôi khoanh tay, lạnh lùng nhìn hắn. Vậy nên anh chạy, bỏ lại tôi gánh món nợ 42 vạn. Kiều An Nhiên, anh thật sự không cố ý chạy trốn đâu. Anh còn phải bảo vệ, nói giống nhà anh, 3 đời độc đinh mà. Trương Phi Vũ níu lấy tay áo tôi, trông vừa đáng thương vừa hèn hạ. Đúng là đồ ích kỷ, nhát gan, vô dụng. Tôi hất tay hắn ra, giọng lạnh lùng. Trả tiền cho tôi, 42 vạn anh để tôi gánh thay mà không thấy ngại à. Trương Phi Vũ càng tỏ ra tủi thân. Sao có thể tính hết cho anh được? Lúc anh mở quán cà phê, chẳng phải em hứa sẽ hết lòng ủng hộ sao? Khoản tiền đó, cùng lắm anh chỉ chịu một nửa thôi. Tôi tức đến mức cười không nổi. Trước kia sao tôi lại không nhận ra Trương Phi Vũ mặt dày đến vậy chứ? Đừng nói nhiều, trả tiền. Trương Phi Vũ liếc nhìn xung quanh, vẻ mặt lo lắng. Kiều An Nhiên, anh không có tiền thật mà. Vậy tôi sẽ nói với cố An Nam để anh trả. Không, đừng. Trương Phi Vũ hoảng sợ, chỉ tay ra sau lưng tôi, hét lên. Kiều An Nhiên, cẩn thận, phía sau kìa. Tôi quay đầu lại, nhưng chẳng thấy gì cả. Ngay lúc đó, Trương Phi Vũ lợi dụng cơ hội, xoay người bỏ chạy. Đứng lại, tôi đuổi theo, nhưng hắn nhanh chóng lẩn vào con ngõ nhỏ, biến mất. Trái tim tôi đập thình thịch vì tức giận. Đúng là loại đàn ông vô dụng, hèn nhát, chỉ biết bỏ chạy. Kiều An Nhiên. Một giọng nói trầm thấp vang lên phía sau. Tôi quay lại và nhìn thấy cố An Nam, gương mặt điềm tĩnh nhưng ánh mắt sắc bén. Em đuổi theo ai vậy? Trương Phi Vũ, hắn quay về rồi, tôi tức giận hét lên. Vậy sao? Cố An Nam nhíu mày, ánh mắt trở nên lạnh lẽo. Em không cần lo, anh sẽ lo chuyện này, nhưng anh bảo rồi, em không cần phải chịu đựng những thứ đó nữa. Bước tới, anh nhẹ nhàng kéo tôi vào lòng, ôm chặt. Hơi ấm từ người anh lan tỏa, khiến trái tim tôi dần bình tĩnh lại. Kiều An Nhiên, từ giờ trở đi, bất kể chuyện gì, cũng có anh. Lời nói dịu dàng của anh như dòng nước ấm xoa dịu trái tim tổn thương của tôi. Vừa quay lại, tôi chỉ thấy bóng lưng của Trương Phi Vũ biến mất trong góc phố. Hắn chạy mất tăm như một con chuột nhắt, để lại tôi đứng đó, lòng đầy bực bội. Trở về nhà trong tâm trạng bất an, tôi phát hiện cố An Nam vẫn chưa về. Xem mắt gì mà lâu dữ vậy, còn chưa nói xong à? Thời gian cứ thế trôi qua, đến tận khuya vẫn không thấy bóng dáng của cố An Nam. Tôi nằm trên giường, trằn trọc mãi không sao ngủ nổi. Trong đầu toàn là những lời Trương Phi Vũ nói ban ngày. Ý anh ta là gì chứ? Cố An Nam cố tình tiếp cận tôi sao? Anh ấy đã thích tôi từ trước rồi không? Nhưng nếu vậy, tại sao anh ấy lại đi xem mắt? Đến giờ còn chưa về, chẳng lẽ anh ấy và cô gái xem mắt kia? Không, không thể nào. Cố An Nam không phải kiểu người cởi mở như vậy. Huống hồ cũng chỉ là buổi xem mắt thôi, đâu thể tiến triển nhanh thế được. Nhưng tại sao lòng tôi cứ như bị lửa đốt? Từng hình ảnh của anh hiện lên trong tâm trí. Cố An Nam bắt tôi ký hợp đồng bán thân. Cố An Nam cùng tôi đi chợ. Cố An Nam dịu dàng bôi thuốc cho tôi. Cố An Nam ôm tôi dưới gốc cây rẻ. Cố An Nam vì tôi mà nhảy xuống vực. Cố An Nam, anh thật sự quá đáng lắm rồi. Sáng hôm sau, tôi thức dậy với hai quầng thâm mắt đen sì. Đã gần 11 giờ. Vừa mở cửa đã thấy cố An Nam mua xong đồ ăn. Ung dung ngồi trên sofa xem tivi, như không có chuyện gì xảy ra. Anh, hôm qua xem mắt thế nào rồi? Cô gái đó không đến, anh đáp gọn lòn. Nói trong trường có việc gấp, học sinh gặp sự cố nên không đi được. Rời lại tuần sau. Ồ, tiếc quá ha, tôi gượng cười, nhưng trong lòng lại nhẹ nhõm vô cùng. Cả thế giới như sáng bừng lên. Chỉ cảm thấy trời thật xanh, không khí thật trong lành. Và cố An Nam trước mắt thì thật vừa mắt. Em biết nấu món tứ xuyên không? Biết, tôi vui vẻ gật đầu, lon ton chạy vào bếp bận rộn. Thịt bò nấu nước cay, gà xào ớt khô, thêm 2 món rau nữa. Món tứ xuyên thơm nước mũi, màu sắc bắt mắt. Cố An Nam lấy ra một két bia, giơ lên. Uống chút không? Giữa trưa mà uống bia à? Tôi phì cười, nhưng không thể cưỡng lại. Bia và đồ ăn tứ xuyên một chữ thôi, tuyệt. Thịt bò mềm, gà thì giòn thơm, tê cay đến tận đầu lưỡi. Tôi vừa ăn vừa hít hà, lúc nào không hay đã uống hết 2 ly bia. Nhìn cố An Nam trước mắt cứ như có bóng đôi. Tôi lắc lắc đầu, cảm thấy đầu óc hơi choáng váng. Hình như
tiểu lượng của em đâu có tệ thế này nhỉ. Bia đen Đức, cô An Nam khẽ cười, đôi mắt lấp lánh như có ánh sao. Nụ cười của anh đúng là rượu không say người, người tự say. Tôi ngây ngốc kéo ghế lại gần, mắt dán chặt vào gương mặt anh. Cô An Nam, anh đừng đi xem mắt nữa, được không? Ồ, vì sao? Anh nhướng mày, ánh mắt lấp lánh sự trêu chọc. Vì em sẽ không vui, em sẽ ghen. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, từng chữ nói rõ ràng. Nhưng anh lớn tuổi rồi, đang sốt ruột muốn lấy vợ. Cô An Nam cúi xuống, đôi mắt sâu thẳm như muốn nuốt chửng tôi. Em làm vợ anh nhé. Anh đang thử lòng tôi, nhưng tôi không sợ. Rượu vào gan to, tôi túm lấy cổ áo anh, kéo lại gần. Được, em làm vợ anh. Cô An Nam nhìn tôi một lúc lâu, rồi bất ngờ hất tay tôi ra. Gương mặt anh hiện lên vẻ khinh thường. Kiều An Nhiên, anh không có thời gian chơi mấy trò yêu đương với em đâu. Làm vợ anh thì phải đi đăng ký kết hôn đấy, em dám không? Thái độ và hành động của anh khiến tôi lập tức nổi giận. Tôi bật dậy, hai tay chống nạnh. Ai không dám thì là cháu nội. Nói xong, tôi lao về phòng, lục túi xách, rồi đập mạnh căn cước công dân và sổ hộ khẩu lên bàn. Căn cước mới làm hôm qua, sổ hộ khẩu còn chưa kịp trả lại mẹ. Cô An Nam bật cười, mắt nheo lại, thần thái đắc ý. Trông chẳng khác gì một hồ ly tinh. Kiều An Nhiên, em đừng có mà hối hận nhé. Những chuyện sau đó, tôi nhớ không rõ lắm. Đầu óc nửa tỉnh nửa mê, chỉ nhớ cô An Nam lái xe như bay. Rất nhanh đã đến cục dân chính. Chỗ đăng ký kết hôn ở cục dân chính xếp hàng dài. Nhưng vừa thấy chúng tôi đến là có người ra chào. Chúng tôi không phải xếp hàng. Nhanh chóng ký tên, lấy giấy chứng nhận, chụp ảnh. Toàn bộ quá trình chưa tới 1 tiếng đồng hồ. Tôi chưa bao giờ nghĩ kết hôn lại đơn giản như vậy. Chờ đến khi cô An Nam cẩn thận cất giấy đăng ký kết hôn vào két sắt, cơn say của tôi cũng dần dần tỉnh lại. Tôi nuốt một ngụm nước bọt. Xong rồi, hình như tôi vừa làm một chuyện rất khủng khiếp. Trong phòng khách, cô An Nam đang bình thản ngồi xem tivi. Như thể mọi chuyện chỉ là một giấc mơ. Nhưng chiếc nhẫn sáng bóng trên ngón áp út của anh và cảm giác lành lạnh trên ngón tay của tôi nhắc nhở rằng tôi đã kết hôn rồi. Cô An Nam khẽ quay đầu lại, nhìn tôi. Kiều An Nhiên, em đừng nghĩ đến chuyện ly hôn, em. Vì nếu em dám nghĩ đến điều đó, anh sẽ làm cho em không có cơ hội rời xa anh. Nụ cười của anh, dịu dàng nhưng ẩn chứa sự chiếm hữu đáng sợ. Trái tim tôi đập thình thịch, ánh mắt anh như lốc xoáy kéo tôi vào. Đúng là hồ ly tinh đội lốt người mà. Mẹ tôi mà biết chuyện này, chắc chắn sẽ đánh gãy chân tôi mất. Cô An Nam khóa két sắt lại, thở phào nhẹ nhõm. Nhìn sang tôi, ánh mắt đầy vẻ trêu chọc. Kiều An Nhiên, tỉnh rượu rồi à? Cô An Nam, em, gọi là chồng đi. Nhìn vẻ mặt gian tà của anh, mặt tôi đỏ bừng lên. Em đột nhiên nhớ ra ở nhà có việc, đi trước một chút. Chưa kịp nói hết câu, tôi đã bị cô An Nam kéo vào lòng. Hơi thở anh phả lên cổ, những nụ hôn cuồng nhiệt như vũ bão trút xuống. Cô An Nam bế tôi lên, dùng một chân đá đóng cửa phòng. 3.000 chữ không thể miêu tả được cảm giác đó. Tới khi tôi toàn thân rã rời tỉnh lại, trời đã tối om. Bụng đói cồn cào, kêu lên ủng ục. Tôi nhẹ nhàng gỡ cánh tay mạnh mẽ của anh đang quấn quanh eo mình. Vươn tay tìm điện thoại ở đầu giường. Dưới gối, tôi sờ thấy một vật cứng. Dưới ánh đèn điện thoại, hóa ra là căn cước công dân của tôi. Sao căn cước công dân của tôi lại nằm dưới gối của cô An Nam? Tôi nhẹ nhàng xuống giường, ra phòng khách, lục lại túi xách. 2 tấm căn cước y chang nhau, một trong tay tôi, một dưới gối của anh. Bật cười lạnh một tiếng. Hay lắm, cô An Nam, anh giỏi thật đấy. Thế nào là từng bước tính toán, lớp lớp giăng bẫy. Thủ đoạn này mà không làm đặc vụ thì phí quá. Đúng lúc này, một cánh tay vòng qua eo tôi, kéo tôi vào lòng. Cô An Nam từ phía sau ôm lấy, hôn nhẹ lên má tôi. Vợ ơi, em đang xem gì thế? Đói chưa? Tôi hất tay anh ra, giơ 2 tấm căn cước trước mặt anh. Anh giải thích cho em đi, cái này là sao? Cô An Nam điềm nhiên cầm lấy căn cước. Anh nhặt được. Nhặt ở đâu? Trong túi em. Tôi bật cười lạnh, trong túi em. Anh, anh còn chưa nói xong, môi đã bị tôi chặn lại. Giờ còn có thể làm gì được nữa? Anh nhún vai, bình thản. Giấy cũng lấy rồi, thuyền giặc cũng lên rồi. Chỉ còn cách ra mắt phụ huynh thôi. Tôi tức đến mức nghẹn lời, đang định nói tiếp thì chuông cửa bỗng vang lên. Mở cửa ra, trước mắt tôi là một cô gái vô cùng xinh đẹp. Làn da trắng ngần, dáng cao thanh mảnh, mặc áo sơ mi trắng.
khí chất dịu dàng, đoan trang. Cô ấy nhìn tôi, ánh mắt thoáng qua sự ngạc nhiên, rồi nở nụ cười thân thiện. Em là Kiều An Nhiên đúng không? Rất vui được gặp em. Chị là chị họ của cố An Nam, chị tên là cố Tây Tịch. Chị họ, tôi ngạc nhiên. Đúng vậy, cô ấy thoải mái đưa tay ra bắt tay, nụ cười dịu dàng. Nam nói đang theo đuổi một cô gái, nếu theo đuổi được sẽ dẫn về nhà. Giờ xem ra là theo đuổi được rồi nhỉ. Tôi hơi lúng túng, nụ cười méo sệch. Chị đến rồi. Giọng cố An Nam vang lên từ phía sau, anh bước tới. Vẫn với dáng vẻ bình thản như không có chuyện gì xảy ra. Lúc này tôi mới biết thì ra cố An Nam từ nhỏ đã mồ côi cha mẹ. Họ qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Anh được gia đình bác trai nuôi lớn từ bé. Và cố Tây Tịch tuy là chị họ, nhưng thực chất chẳng khác gì chị ruột. Nam, em đúng là ghê gớm thật. Không nói không rằng, mà trực tiếp dẫn luôn cô gái này về. Cố An Nam mỉm cười, không hề nao núng. Chị à, bọn em đã đăng ký kết hôn rồi. Chị gái anh sững sờ, không thể tin nổi nhìn chằm chằm vào cố An Nam. Một giây sau, chị xông tới, nhặt chiếc dép dưới chân lên đánh tới tấp vào anh. Thằng nhóc thối tha này, không có sính lễ, không cầu hôn. Cũng chưa gặp cha mẹ người ta. Mày dụ dỗ con gái nhà lành đi đăng ký kết hôn. Mày làm vậy có xứng với cha mẹ người ta không? Thật là vô trách nhiệm. Cố An Nam chật vật né tránh, nửa đùa nửa thật. Đăng ký kết hôn rồi mà còn gọi là vô trách nhiệm sao? Vô trách nhiệm cái đầu mày. Chị, đừng đánh nữa, coi chừng đau tay. Đúng lúc này, ngoài cửa xuất hiện một cậu trai tóc vàng nhảy xuống xe. Nam ca, mọi thứ chuẩn bị xong hết rồi. Anh ta quay sang nhìn tôi, nở nụ cười rạng rỡ. Chị dâu, cuối cùng chị cũng thành người nhà rồi. Chị dâu, tôi ngơ ngác, cảm thấy mọi chuyện xoay vần quá nhanh. Kiều An Nhiên, cố An Nam bước tới, ánh mắt dịu dàng nhưng kiên định. Chúng ta đã kết hôn, không phải trò đùa. Từ giờ, em là vợ của anh, là người nhà của anh. Lời nói của anh như dòng nước ấm xoa dịu trái tim tôi. Nhưng cũng khiến tôi nhận ra rằng tôi thực sự đã kết hôn với cố An Nam. Và anh không có ý định để tôi rời đi. Tôi có chút ngây ra. Lần đầu tiên về ra mắt nhà, có cần mang theo nhiều đồ thế sao? Nguyên một xe luôn á. Cố An Nam đứng bên cạnh, chỉnh lại cổ áo, nắm lấy tay tôi, mỉm cười dịu dàng. Kiều An Nhiên, đi thôi, đến gặp ba mẹ em. Ba tôi đã nhận được tin trước, đứng chờ sẵn dưới lầu. Nhà tôi nằm trong khu dân cư cũ, nơi hàng xóm láng giềng toàn người quen. Vừa thấy tôi dẫn bạn trai về, mọi người lập tức đứng vây quanh, xì xào bàn tán. Bạn trai Kiều An Nhiên trông đẹp trai quá, cao to ghê. Xe cũng xịn ghê, Mercedes đó, đắt lắm chứ chẳng chơi. Ba tôi định bước tới chào hỏi, nhưng ánh mắt ông liền dán chặt vào cảnh tượng phía sau. Gã tóc vàng Trương Trạch dẫn theo một cậu trai khác, bắt đầu dỡ đồ từ trong xe ra. Y như đang dọn nhà. Hộp quà tặng, thuốc lá, rượu, trái cây, tổ yến, các loại thuốc bổ dưỡng. Đầy đủ đến mức không thiếu thứ gì. Lên lầu rồi, mẹ tôi đứng ở cửa như hóa đá. Nhìn hai gã thanh niên bận rộn lên lên xuống xuống như con thoi. Cố An Nam thì khác, anh luôn giữ vẻ mặt nghiêm nghị. Càng thêm uy nghiêm với khí chất trầm tĩnh. Chỉ cần anh đứng đó, không nói lời nào cũng đủ khiến người khác thấy áp lực. Ba tôi cố giữ bình tĩnh, nâng ly rượu lên. Chú mời cháu một ly. Mẹ tôi dưới bàn đã đá nhẹ ông một cái, ra hiệu. Ha ha, tiểu Cố đúng không? Chú mời cháu một ly nhé, hoan nghênh cháu lần đầu đến nhà. Cố An Nam bình thản nâng ly, uống cạn. Ba tôi căng thẳng hơn, còn mẹ tôi lại bắt đầu thăm dò. Tiểu Cố à, nhà cháu có nhà riêng chưa? Ở thành phố nào vậy? Cố An Nam điềm nhiên đáp. Thưa gì, cháu có một căn hộ ở trung tâm thành phố và một biệt thự ngoại ô. Mẹ tôi ngẩn người, vẻ mặt rạng rỡ ngay lập tức. Cuộc trò chuyện sau đó diễn ra suôn sẻ đến bất ngờ. Lúc mới biết tôi lén đăng ký kết hôn, ba mẹ tôi đã định cho cố An Nam một trận ra trò. Nhưng không ngờ, đến lúc tiễn anh về, hai người lại nhiệt tình, tươi cười tiễn đưa. Hôm sau, mẹ tôi nhắn WeChat, khen cố An Nam không ngớt lời. Lời khen bay lên tận mây xanh. Trong khu đã lan truyền khắp nơi rằng Kiều An Nhiên nhà bà Kiều tìm được một anh đẹp trai nhà giàu, vừa cao vừa đẹp trai, lại còn nhiều tiền. Lần đầu đến nhà vợ tương lai, mang cả xe quà tặng đến, đúng là chàng rể lý tưởng. Mẹ tôi cả ngày đi trong khu, nghe người ta khen, miệng gần như cười đến tận mang tai. Con gái à, đúng là con có mắt nhìn người. Kiểu đàn ông chất lượng thế này, phải chốt nhanh. Tấm giấy đăng ký này lấy đúng rồi, lấy đúng rồi. Tôi liếc nhìn vào bếp, nơi cố An Nam đang đứng rửa bát.
Tấm giấy này, đúng là lấy chuẩn rồi. Tối đó, khi tôi ngồi trên ghế sofa, gã tóc vàng Trương Trạch bất ngờ lên tiếng. Chị dâu, em tên là Trương Trạch. Nhưng vì nhuộm tóc vàng chóe nên ai cũng gọi em là tóc vàng. Cậu ta cười rạng rỡ, đôi mắt sáng ngời như trẻ con. Người em kính phục nhất đời này chính là Nam ca Cố An Nam. Sinh tôi là cha mẹ, nuôi tôi là Nam ca. Tôi phì cười, được rồi, đừng nói quá lên như thế. Không, là thật mà. Trương Trạch ngồi xuống cạnh tôi, hứng khởi kể. Lúc đó em vừa tốt nghiệp cấp 3, suốt ngày lơ lửng ngoài đường. Đi theo một băng chuyên thu phí bảo kê. Ngày đầu tiên ra đường làm việc, đụng ngay Nam ca vừa rảnh về. Anh ấy đang ăn đêm ở quán nướng. Em theo đại ca đến thu tiền, nhưng bị đập cho một trận. 12 người tụi em, ảnh một mình. Bị đánh đến mức gọi cha gọi mẹ, ôm đầu bỏ chạy. Trương Trạch cười sảng khoái, mắt sáng lấp lánh như đang kể lại một truyền thuyết. Sau đó, Nam ca bảo công ty xây dựng của anh ấy đang thiếu người. Gom hết tụi em về làm. Lương tháng 10.000, bao ăn bao ở, còn đóng cả bảo hiểm xã hội đầy đủ. Nam ca đúng là ông chủ hào phóng nhất thiên hạ. Ai cũng muốn làm tâm phúc của Nam ca, em cũng muốn, nhưng khó lắm. Đám kia đều là lũ cáo già, đứa nào cũng biết nịnh nọt. Cuối cùng có một ngày, em nắm được cơ hội giúp mình trở thành người mà Nam ca tin tưởng nhất. Tôi tò mò, cơ hội gì? Trương Trạch ngả người ra ghế, cười gian. Trên phố có một tiệm cà phê cần sửa chữa. Quản lý là một gã mặt trắng chẳng có gì đáng nói. Nhưng bạn gái hắn thì thật sự rất xinh. Da trắng, dáng thon, cười lên mắt cong như vầng trăng non. Nam ca chỉ gặp một lần là đứng hình luôn. Tôi ngạc nhiên, trái tim bất giác đập nhanh hơn. Em nghe gã kia gọi cô ấy là Kiều An Nhiên. Trái tim tôi chợt thắt lại. Nam ca bận trăm công ngàn việc, nhưng chỉ cần Kiều An Nhiên đến quán là ảnh kiếm cớ đến kiểm tra tiến độ công trình. Em thì nghĩ chỉ cần chịu khó cuốc đất, tường nào chẳng đào được. Nhưng Nam ca quá chính trực, không nỡ hạ mặt, chỉ dám đứng xa nhìn. Tôi che miệng, không dám tin vào những gì mình nghe thấy. Còn em thì không, em không biết xấu hổ mà. Em tới gặp gã bạn trai kia của chị Trương Phi Vũ, dọa hắn một trận. Bảo rằng nếu không trả nợ thì sẽ chặt tay chặt chân. Vậy mà hắn chạy mất dép, để chị lại gánh món nợ. Khi đó, em mới nói với Nam ca rằng, cứu người đẹp thì phải đến tận nơi. Và, chị thấy rồi đó, Nam ca không chỉ cứu chị, mà còn cưới luôn chị về làm vợ. Trái tim tôi như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Cố An Nam, anh đã thích tôi từ trước. Và tất cả những gì anh làm, đều là vì muốn bảo vệ tôi. Trương Trạch cười hì hì. Chị dâu, chị yên tâm, với Nam ca, chị là duy nhất. Trương Trạch dựa lưng vào ghế, khoanh tay, mặt đầy tự mãn. Nhìn cái gã mặt trắng kia là biết không gánh nổi chuyện gì. Gặp sự cố là chạy liền, không chạy mới là lạ. Tôi nghe mà không nhịn được bật cười. Anh chàng này đúng là kiểu người không biết xấu hổ, nhưng cũng rất chân thành. Em dụ hắn nâng gấp đôi ngân sách sửa chữa. Tiệm cà phê gì mà trang trí vừa quê vừa loè loẹt. Nơi người ta đến để thưởng thức không khí, uống vị nghệ thuật. Mà em biến nó thành cái phòng karaoke, thì ai mà chịu nổi. Tôi phì cười, vậy mà hắn chịu nâng ngân sách thật à? Chị dâu, người như hắn chỉ giỏi nói mồm thôi. Em vừa xúi vài câu là xách đồ biến liền. Trương Trạch cười khoái chí, ánh mắt đầy vẻ đắc ý. Chị nghĩ mà xem, nếu hắn không chạy thì Nam ca sao có cơ hội. Nam ca đúng là Nam ca, em chỉ mới mở màn. Anh ấy đã thành công tóm được Kiều An Nhiên là chị đó. Mặt tôi đỏ bừng. Thì ra từ đầu đến cuối, tất cả đều là kế hoạch của Cố An Nam. Rồi đám cưới ấy, chị dâu, chị có biết không? Đám cưới tổ chức cực kỳ long trọng. Hôm đó, Nam ca còn đẹp trai hơn cả minh tinh. Bộ vest đen, nụ cười lạnh lùng mà ấm áp, ánh mắt chỉ nhìn chị dâu. Trái tim tôi khẽ run lên. Hôm đó tôi cũng thấy anh thật đẹp trai, như một giấc mơ không có thật. Tất nhiên, nam tẩu của em chị dâu cũng rất xinh đẹp. Nhưng người vui nhất hôm đó lại là em. Trương Trạch nháy mắt tinh nghịch. Vì em được đích thân Nam ca chọn làm phù rể số 1, người cầm nhẫn. Cả đám anh em khác ghen đến méo cả mũi luôn. Thì ra là vậy, tôi cười, ánh mắt dịu lại. Em đúng là lanh lợi thật. Chị dâu, nói thật nhé, vị trí tâm phúc cuối cùng vẫn là em giành được. Bởi vì em hiểu rõ một điều gì? Để trở thành tâm phúc của Nam ca, không phải là nịnh nọt anh ấy, mà là bảo vệ người anh ấy quan tâm nhất. Tôi sững sờ, trái tim bất giác đập nhanh hơn. Bảo vệ người anh ấy quan tâm nhất. Đúng vậy, chị dâu à, từ lần đầu gặp chị, em đã biết chị là người đặc biệt với anh ấy.
Nam ca bề ngoài lạnh lùng, nhưng với chị thì lại khác. Chỉ cần chị đến quán cà phê đó, anh ấy luôn tìm cách đến kiểm tra tiến độ. Lúc đó em đã hiểu, muốn trở thành tâm phúc của Nam ca, em phải bảo vệ chị. Tôi cảm thấy sống mũi cay cay. Thì ra từ lâu, cô An Nam đã luôn âm thầm bảo vệ tôi, ngay cả khi tôi còn không hề hay biết. Vậy nên em mới giúp Nam ca dọa Trương Phi Vũ chạy mất dép. Đúng rồi, thằng đó không xứng với chị. Trương Trạch nhếch môi khinh bỉ. Loại đàn ông yếu đuối, ích kỷ, gặp chuyện liền bỏ chạy. Em chỉ cần hù một chút, hắn đã xách đồ chạy mất. Đúng là trời giúp em, giúp Nam ca. Tôi bật cười, lòng đầy cảm kích. Trương Trạch, em đúng là một tên nhóc quỷ quái. Chị dâu, em nói thật đấy, Nam ca đã yêu chị từ lâu rồi. Nhưng anh ấy không phải kiểu người dám thổ lộ tình cảm trực tiếp. Chỉ biết dùng mọi cách để bảo vệ chị. Thì ra là vậy. Ngay lúc đó, tiếng bước chân vang lên. Tôi quay lại, thấy cô An Nam đứng ở cửa, ánh mắt trầm tĩnh. Trương Trạch, kể xong rồi thì ra ngoài dọn dẹp đi. Vâng, em đi ngay đây. Trương Trạch nháy mắt với tôi, rồi nhanh chóng chuồn mất. Căn phòng trở nên yên tĩnh, chỉ còn lại tôi và cô An Nam. Anh bước đến, ngồi xuống bên cạnh tôi, đôi mắt sâu thẳm nhìn vào mắt tôi. Kiều An Nhiên, em nghe hết rồi sao? Ừ, tôi gật đầu, ánh mắt không dám rời khỏi anh. Vậy em nghĩ thế nào? Anh khẽ hỏi, giọng trầm ấm. Em nghĩ rằng... Lòng tôi rối bời, nhưng cuối cùng vẫn quyết định nói rõ ràng. Cô An Nam, anh đúng là một tên hồ ly tinh đội lốt người. Anh bật cười, trầm ấm như tiếng nhạc. Anh chỉ là muốn bảo vệ em thôi. Bảo vệ em, hay là lừa em vào bẫy thì đúng hơn. Anh nghiêng người lại gần, hơi thở ấm áp phả lên má tôi. Nếu đó là bẫy, thì em đã tình nguyện nhảy vào từ lâu rồi. Nụ cười của anh đầy quyến rũ, ánh mắt dịu dàng như dòng suối trong. Kiều An Nhiên, anh yêu em. Trái tim tôi đập mạnh, không kìm được nữa, tôi lao vào vòng tay anh. Cô An Nam, em cũng yêu anh. Anh ôm chặt tôi, như sợ rằng tôi sẽ biến mất. Bên ngoài cửa sổ, ánh nắng nhẹ nhàng chiếu vào. Hai bóng hình ôm lấy nhau, cùng chìm trong niềm hạnh phúc ấm áp. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.